Ngày 15 tháng 1 năm 2005, tại khách sạn Caravel, thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta vui mừng đón nhận một sự kiện vô cùng trọng đại, lễ khai trương công ty cổ phần tư vấn thiết kế cảng kỹ thuật biển Port Coast Consultant Corporation. Ra đời trong bối cảnh kinh tế thế giới và trong nước giai đoạn đó đang tiềm ẩn nhiều khó khăn bất lợi, nhưng Việt Nam đang tiến hành hội nhập mạnh mẽ với một loạt cam kết hội nhập kinh tế khu vực và thế giới. Ở trong nước, lần đầu tiên chính phủ có quyết định chọn ngày 15 tháng 10 là ngày Doanh nhân Việt Nam như một sự khẳng định tầm quan trọng của doanh nghiệp và doanh nhân trong sự nghiệp đổi mới và xây dựng đất nước. Trước diễn biến đó, cùng hoài bão ấp ủ từ nhiều năm trước, với tầm nhìn và quyết tâm mở một hướng đi mới, vị thuyền trưởng của Port Coast, anh Trần Tấn Phúc đã quyết liệt chỉ đạo đổi mới mô hình hoạt động của công ty. Tháng 12 năm 2004, trên cơ sở xí nghiệp được thành lập 3 năm trước đó, Port Coast trở thành doanh nghiệp đầu tiên trong lĩnh vực tư vấn khảo sát thiết kế được cổ phần hóa ở Việt Nam. Cũng từ bước đi tiên phong trong việc chuyển đổi mô hình từ doanh nghiệp tư vấn nhà nước sang công ty cổ phần, Port Coast mở đường cho nhiều doanh nghiệp tư vấn khác trong ngành thực hiện cổ phần hóa. Ngày nay, Port Coast là tư vấn hàng đầu của Việt Nam về chuyển đổi số cơ sở hạ tầng và cảng công trình biển, và cũng là tư vấn Việt Nam duy nhất trong lĩnh vực cảng, công trình hàng hải đã và đang cung cấp dịch vụ tư vấn ở nhiều quốc gia trên thế giới. "20 năm, những dấu mốc quan trọng của Port Coast vẫn in đậm trong tâm khảm của những người con Port Coast. Ngày 27 tháng 10 năm 2004, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải ban hành quyết định số 3203 phê duyệt phương án chuyển đổi xí nghiệp tư vấn thiết kế cảng kỹ thuật biển thành công ty cổ phần. Ngày 23 tháng 12 năm 2004, chúng ta chính thức trở thành công ty cổ phần với tên gọi là Công ty Cổ phần Tư vấn Thiết kế Cảng Kỹ thuật Biển. Vốn điều lệ ở thời điểm cổ phần hóa là 4,51 tỷ đồng, trong đó nhà nước chiếm 51%. Số lượng nhân sự lúc này là 94 người. Cũng cần nói rằng, giai đoạn 2003-2004 là giai đoạn công ty chúng ta phải chống chọi với nhiều khó khăn nhất khi chúng ta dồn phần lớn nguồn lực để đầu tư trang thiết bị, phần mềm và chuẩn bị nguồn lực cho kế hoạch tăng vốn điều lệ. Năm 2005, năm đầu tiên chúng ta hoạt động theo mô hình công ty cổ phần. Tổng tài sản tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2005 đạt 44,5 tỷ đồng. Doanh thu năm 2005 đạt 3,32 tỷ đồng. Đây cũng là thời điểm khởi đầu cho một giai đoạn mới mà Port Coast bắt đầu phát triển mạnh mẽ. Với tầm nhìn, những bước chuẩn bị kỹ lưỡng của người thuyền trưởng từ nhiều năm trước đó và nhận được sự tin tưởng của các cơ quan quản lý và khách hàng, các dự án trọng điểm đều được giao về cho Port Coast thực hiện. "20 năm trong hành trình phát triển, chúng ta không khỏi tự hào nhìn lại những dấu ấn quan trọng. Nếu như doanh thu năm 2005 chỉ đạt 3,32 tỷ đồng, thì năm 2009, tức là chỉ 5 năm sau khi cổ phần hóa, doanh thu đạt 256 tỷ đồng, gấp 77 lần năm 2005. Chỉ 3 năm sau khi cổ phần hóa, năm 2007, chúng ta đã giảm phần vốn nhà nước từ 51% xuống còn 0%. Chiến lược tăng vốn điều lệ và giảm tỷ lệ của nhà nước xuống được coi là một trong những kế hoạch thành công nhất trong lộ trình trở thành một công ty cổ phần 0% vốn nhà nước. Việc trở thành công ty tư nhân hoàn toàn cũng là một điều kiện cơ bản để Port Coast tham gia các dự án FDI lớn hoặc hướng tới các dự án ở nước ngoài. Chúng ta đã tạo dựng giá trị tổng tài sản của công ty năm 2024 là hơn 400 tỷ đồng, gấp gần 100 lần khi mới thành lập. 20 năm hoạt động, chúng ta đã thực hiện hơn 1.000 hợp đồng với tổng giá trị gần 2.500 tỷ đồng. Chúng ta được lựa chọn là tư vấn của nhiều dự án lớn như lọc hóa dầu Nghi Sơn, tổ hợp hóa dầu Long Sơn, cảng cửa ngõ quốc tế Lạch Huyện vốn ODA, cảng biển và đê chắn sóng Sơn Dương, luồng cho tàu biển trọng tải lớn vào sông Hậu, cảng và đê chắn sóng nhà máy nhiệt điện Duyên Hải. Năm 2010 cũng là năm chúng ta chuyển về làm việc tại trụ sở 328 Nguyễn Trọng Tuyển. Một cơ ngơi với đủ tiện ích như căng tin, thư viện, phòng gym và đặc biệt là không gian làm việc rộng rãi khang trang. Kể từ khi Bộ Giao thông Vận tải tổ chức đánh giá xếp hạng năng lực tư vấn vào năm 2012, Port Coast luôn được Bộ Giao thông Vận tải Việt Nam xếp hạng số 1 về khảo sát,
tư vấn, kiểm định và giám sát thi công liên tục trong 5 năm, từ các năm 2012, 2013, 2014, 2015 và 2016. Từ năm 2016, Bộ Giao thông Vận tải đã ngừng đánh giá và xếp hạng các tổ chức tư vấn và nhà thầu xây dựng. Hành trình 20 năm của Podcast không phải là một con đường bằng phẳng. Giai đoạn 2013-2014, vì lòng tự trọng của một nhà tư vấn, không thỏa hiệp với những việc làm ảnh hưởng đến chất lượng công trình, chúng ta đã dứt khoát từ chối thực hiện tiếp hợp đồng với giá trị vài chục tỷ đồng. Thiệt hại lúc đó là có, nhưng chính quyết định này lại là khởi đầu của những thay đổi mang tính đột phá, tiến ra thị trường nước ngoài. Tháng 12 năm 2013, anh Trần Tấn Phúc, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, quyết định công du nước ngoài, làm việc với khách hàng nhằm mang dịch vụ tư vấn của Podcast cung cấp cho các dự án ngoài Việt Nam. Sau các chuyến công du đó, chúng ta đã bắt đầu triển khai các dự án lớn tại các nước như Campuchia, Pakistan, Myanmar, Tiểu Vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Ai Cập, Thái Lan. Năm 2017 đánh dấu sự chuyển mình mạnh mẽ của công ty với định hướng nghiên cứu ứng dụng chuyển đổi số trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng. Năm 2019, chúng ta thành lập trung tâm Podcast BIM Lab. Ở thời điểm thành lập Podcast BIM Lab, các khái niệm về mô hình thông tin công trình và hệ thống thông tin địa lý còn rất mới mẻ đối với hầu hết cơ quan quản lý, chủ dự án ở Việt Nam. Nhưng một lần nữa, với tầm nhìn xa, sự đam mê cháy bỏng đối với công nghệ và sự tận tụy với con tàu Podcast, người thuyền trưởng của chúng ta đã quyết liệt đầu tư thiết bị công nghệ, đào tạo nhân lực và phổ cập công nghệ. Và cũng chỉ 5 năm sau đó, nhận thấy để chuyển đổi số một cách toàn diện thì BIM là chưa đủ. Tháng 3 năm 2022, Trung tâm chuyển đổi số Podcast Digital Transformation ra đời thay thế cho BIM Lab. Sự ra đời của Trung tâm chuyển đổi số như là bước đi quan trọng cho chiến lược của chúng ta sẽ cung cấp dịch vụ tư vấn chuyển đổi số toàn diện cho cơ sở hạ tầng. Chúng ta tự hào là đơn vị tư vấn duy nhất tại Việt Nam được Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận là doanh nghiệp khoa học và công nghệ về ứng dụng công nghệ trong khảo sát thiết kế. Các quy trình được Bộ Khoa học và Công nghệ chứng nhận về ứng dụng công nghệ 3D laser scan cho khảo sát xây dựng mô hình số 3D hiện trạng công trình, khảo sát bằng thiết bị UAV, thiết bị USV, Mobile Mapping, các quy trình xây dựng mô hình thông tin BIM và HBIM cho công trình và công tác bảo tồn di sản, ứng dụng công nghệ trực quan hóa VR, AR, MR, giám sát chất lượng công trình, quy trình tích hợp BIM, GIS trong hoạt động xây dựng và cơ sở hạ tầng. Ngày nay, chúng ta được biết đến là một nhà tư vấn số 1 về chuyển đổi số, không chỉ ở Việt Nam mà còn trên bình diện quốc tế. Các dịch vụ chuyển đổi số của chúng ta không chỉ giới hạn trong lĩnh vực cảng, đường thủy mà mở rộng cho tất cả cơ sở hạ tầng. Giờ đây, khi nhớ lại quãng đường 20 năm đã qua, mỗi người podcast chúng ta có thể nhận thấy dễ dàng sự thành công và hiệu quả của những quyết sách mang tính then chốt đã được ban hành và thực thi. Chuyến đi dự án đầu tiên ở dự án Karachi không hoàn toàn dễ dàng. Sự khác biệt văn hóa, múi giờ, thói quen ăn uống và cả những vấn đề về an ninh chính trị dễ làm chùn bước. Nhưng với phương châm, chỗ nào cần postcode có, chỗ nào khó có postcode, và xa hơn là tạo dựng mối quan hệ tốt nhất với khách hàng, chúng ta đã vượt qua tất cả. Những luống rau xanh được anh em tự trồng và chăm bón, tăng thêm món ăn Việt Nam trên xứ sở Hồi giáo. Cuối tháng 5 năm 2021, đại dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh lúc này bắt đầu ở mức báo động cao. 85 ca nhiễm liên quan đến Hội Thánh Truyền Giáo Phục Hưng được phát hiện trong vòng vài ngày. Một quyết định dứt khoát được đưa ra. Từ ngày 31 tháng 5 năm 2021, toàn bộ thành viên Podcast sẽ tập trung về trụ sở 328 để thực hiện 3 tại chỗ: sản xuất tại chỗ, ăn tại chỗ, nghỉ tại chỗ. Ứng phó của chúng ta đi trước quyết định giãn cách thành phố hơn 1 tháng. Nhờ vậy, sau 4 tháng tập trung tại trụ sở 328, chúng ta đảm bảo an toàn tuyệt đối cho mọi thành viên công ty. Trước đó,
Tháng 9 năm 2020, chiến dịch giải cứu anh em khỏi vùng dịch Pakistan về Việt Nam được xem như minh chứng cho câu nói không để lại anh em nào ở vùng nguy hiểm. Chúng ta đã đón anh em từ Karachi về bằng Ginger Emirates. Chúng ta đã sắp xếp khách sạn tốt nhất cho anh em trong 21 ngày cách ly. Chúng ta đã bằng mọi giá đảm bảo an toàn tuyệt đối cho anh em. 8 năm trước, chúng ta gây dựng mảng chuyển đổi số gần như từ con số 0. Ở thời điểm đó, chỉ có tầm nhìn và sự quyết tâm của người lãnh đạo cao nhất của công ty. Tự mày mò công nghệ, tự mua sắm thiết bị, tự đào tạo nhân lực. Cho đến nay, chúng ta đã có một nền tảng vững chắc về công nghệ chuyển đổi số, mở ra một thị trường lớn cho hoạt động kinh doanh của công ty ngoài lĩnh vực cảng, đường thủy. Những quyết sách, cho dù là xử lý trong từng hoàn cảnh hay cho kế hoạch lâu dài, đều thể hiện tính đúng đắn tuyệt đối. Những chuyến viếng thăm của lãnh đạo các cơ quan từ trung ương đến địa phương để nghe podcast báo cáo về ứng dụng công nghệ trong chuyển đổi số cơ sở hạ tầng là minh chứng cho định hướng phát triển đúng đắn của chúng ta. Sự hợp tác thành công với các trường đại học trong nước, kết hợp với việc gắn kết với các cơ sở giáo dục, học thuật và những đóng góp của podcast cho ngành giáo dục như hỗ trợ chương trình giảng dạy, thực tập và cung cấp các ứng dụng thực tế cho sinh viên là những tiêu chí quan trọng của sự thành công. Việc tham gia trình bày công nghệ tại các hội nghị quốc tế của Esri, Autodesk, Trimble, PAANC hay những nghiên cứu ứng dụng công nghệ trong khảo sát thiết kế của podcast được đăng trên các tạp chí của các tổ chức uy tín như PAANC, Hexagon không chỉ khẳng định vị thế như những nhà tư vấn tiên phong trong lĩnh vực mà còn khẳng định bản lĩnh và trình độ chuyên môn của podcast. Những chuyến thăm podcast của các chuyên gia công nghệ nước ngoài, các giáo sư từ các đại học lớn ở các quốc gia phát triển, đó không chỉ phản ánh năng lực của chúng ta mà hơn cả còn là niềm tự hào dân tộc. 20 năm, podcast đã giành được sự tin tưởng của lãnh đạo nhà nước, địa phương và khách hàng bởi sự tận tụy và chất lượng tư vấn vượt trội. 20 năm, podcast đã đặt dấu ấn của mình lên hàng ngàn công trình trong nước và ngoài nước. Chúng ta cũng đầu tư tài chính vào một số doanh nghiệp trong ngành. 20 năm, từ thương hiệu non trẻ ban đầu vươn lên thành số 1 trong lĩnh vực cảng biển, hàng hải và hiện nay là tư vấn hàng đầu về chuyển đổi số cơ sở hạ tầng. Chúng ta không chỉ hoạt động trong lĩnh vực cảng công trình thủy, mà với chuyển đổi số cơ sở hạ tầng, chúng ta đã mở rộng ra các lĩnh vực cơ sở hạ tầng đường bộ, đường sắt đô thị, khu công nghiệp, cơ sở hạ tầng đô thị, các dự án du lịch và bảo tồn di sản. 20 năm, cho dù có những thời khắc khó khăn nhất như đại dịch Covid-19, chúng ta vẫn đứng vững và tuyệt đối an toàn bởi những quyết sách cực kỳ đúng đắn. 20 năm, cho dù bối cảnh nào, chúng ta vẫn lo cho mọi thành viên của podcast một cuộc sống đủ đầy và những giá trị văn hóa tinh thần tuyệt diệu. 20 năm, một quãng thời gian có thể được coi là không dài đối với lịch sử của một công ty, nhưng những thành quả mà chúng ta đạt được đã thể hiện một bước tiến rất dài trên chặng đường phát triển. Những âu lo buổi ban đầu về một thương hiệu ít người biết tới đã nhanh chóng tan đi để nhường chỗ cho niềm tự hào là nhà tư vấn số 1 trong lĩnh vực tư vấn cảng công trình thủy, và ngày nay nhắc đến podcast là nhắc đến một tư vấn tiên phong và vượt trội về ứng dụng công nghệ chuyển đổi số. Không có con đường nào dẫn đến thành công mà bằng phẳng. Không có vinh quang nào không trải qua muôn ngàn sóng gió, đặc biệt trong kỷ nguyên chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ. Chỉ có một nhận thức đúng đắn, chỉ có ý chí và sự quyết tâm mạnh mẽ của mỗi thành viên, đặc biệt là các bạn trẻ, mới có thể tiếp nối 20 năm thành công của chúng ta. Chúng ta đã có một quá khứ đáng tự hào. Chúng ta đang có một hiện tại vững mạnh. Chúng ta sẽ có một tương lai sáng lạn. Hãy đồng lòng, tự tin và viết tiếp những trang sử mới cho lịch sử podcast. Podcast, the Vietnam Leading Consultant.